Rồi, giới thiệu cho các bác và anh em một bộ dàn karaoke cao cấp, sang trọng để có thể vừa hát karaoke, vừa nghe nhạc và vừa trưng bày. Đây là một bộ dàn karaoke cũng như là một đôi loa có hiếm hoi trên thị trường hiện nay. Có nhiều cái tố chất trong một như vậy. Vừa hát hay, vừa nghe nhạc hay, có âm thanh cực kỳ trong trẻo, ngọt ngào và thiết kế cực kỳ sang trọng. Cặp loa DX5. Và tiếp theo bên này là một cặp loa trợ lời DX5C bổ sung cho cặp loa DX5 và thêm phần hay hơn, chuyên nghiệp hơn và hát karaoke cũng rất xuất sắc với bộ dàn này. Một chiếc loa siêu trầm bát cộng hưởng T9i, một chiếc đẩy nền vang X23 và một bộ mic không dây 321. Xin mời chúng ta cùng nghe thử và cảm nhận nhé. Đeo tai phone vào, xin mời. Hát nữa đi em, lỡ ngày kia sông Cảng đã mòn. Hát nữa đi em, cuộc tình ta chưa hết con đường. Hát nữa đi em, khơi bên hồng đóng lửa đêm nén. Chuyện ngày xưa nhấp chi thêm buồn, đời ai không có những tâm sự nghe thử rồi cảm nhận thế nào? Các bác có thể để lại bình luận ở phía dưới nhé. Với bộ dàn karaoke ngày hôm nay tổng trị giá chỉ có hơn 60 triệu đồng thôi. Là chúng ta đã sở hữu một bộ dàn chuyên nghiệp, hát như ca sĩ cũng như là cho chất lượng âm thanh cực kỳ tinh tế, ngọt ngào để chúng ta có thể thưởng thức được tất cả các thể loại nhạc. Và chúng em thì bảo hành cho chúng ta trong vòng 1 năm và ship hàng toàn quốc cho tất cả chúng ta nhé.